Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau tiêu diệt đoạn ma, hủy đi ma vực, Tử Dương đã phát hiện ra mình có thể song tu cả tiên lẫn ma. Vấn đề hiện tại chính là Lạc Trần đã không còn nơi nương tựa, và để cho cô gái đáng thương này có thể cảm nhận được sự an toàn, Tử Dương đã quyết định trở về Thiên Lam Tông. Cũng trong lúc này, tại tông môn được coi là đệ nhất tông tại Tế Châu, một cuộc đại chiến đã được diễn ra. Dưới sự liên thủ của ít nhất hai thế lực thuộc địa phận phía Tây, bọn chúng đã dẫn quân tiến đánh Thiên Lam Tông. Đối diện với đám người này, Lăng Thanh Thủ chỉ huy toàn bộ đệ tử trong tông môn xông lên đối kháng. Lại nói đến nguyên nhân tông môn bị để mắt tới trong thời gian lão tổ đi vắng, chính là vì trước khi đi đến ma vực, Tử Dương đã lệnh cho Lăng Thanh Thủ tọa trấn Thiên Lam Tông dưới sự trợ giúp của Hoàng Thiên, đem tất cả thế lực Đại Hạ và Bắc Hoang đập vào môn hạ Thiên Lam Tông. Thời gian qua, nàng đã làm rất tốt. Tuy nhiên, không thể tránh khỏi một vài con cá lọt lưới đã liên thủ chống đối. Bởi thế, một cuộc tổng tấn công với quy mô lớn đã được diễn ra. Bởi vì bị tiến đánh bất ngờ, cho nên Lăng Thanh Thủ hoàn toàn không có sự chuẩn bị. Hơn nữa, đối phương lại có vô số cường giả đỉnh phong. Chính vì vậy, bọn chúng không những phá vỡ vòng bảo hộ của Thiên Lam Tông mà còn khiến nàng bị thương không nhẹ. Khoảnh khắc Lăng Thanh Thủ liều mạng chiến đấu đến hơi thở cuối cùng, khi nàng sắp ngã xuống, hai mắt mơ hồ đã thấy một bóng hình quen thuộc. Người này không lẫn vào đâu được, đích thị là Tử Dương. Hắn vừa xuất hiện, đám tu sĩ lập tức bị uy áp của hắn ảnh hưởng, khiến bản thân bất động. Chưa tới một giây sau, tất cả đám người này đều hoàn toàn bị một luồng năng lượng khủng bố chấn bay ra xa. Lúc này, đám đệ tử của Tử Dương cũng chia nhau ra đối phó địch nhân. Khổng Viêm như cũ cùng Độc Cô đỉnh phong liên thủ. Lạc Trần vừa mới về đến nhà, dù chưa quen thuộc vị trí nơi đây nhưng vẫn gia nhập vào cuộc chiến hỗ trợ những đệ tử khác. Ngơ Tam Nương xuất hiện ở sau núi đối đầu với một đám cường giả đỉnh phong. Tuy nhiên, không ngờ nàng lại gặp phải người quen cũ cầm đầu tạo phản. Bởi vậy, một cuộc chiến ác liệt giữa nàng và tên kia cũng được diễn ra. Cầm nan ti bà trong tay, từng động tác của Tam Nương liên tiếp huyện hóa. Ở phía đối diện, đối thủ của nàng không ngừng chế giễu nàng. Cô bất quá cũng chỉ là kẻ từng bị ruồng bỏ, hà cớ gì hiện tại lại trung thành với Thiên Lam Tông như vậy. Không để cho tên gia hỏa này nói những lời vô nghĩa, nàng lập tức xông lên muốn xé nát cái miệng hắn. Tuy nhiên, sau một hồi giao chiến, tên kia đã chiếm thế thượng phong. Nhìn nữ nhân xinh đẹp trước mắt, trung thành với Tử Dương như vậy, gã không hề thương hoa tiếc ngọc mà ra tay vô cùng độc ác với nàng. Bởi vậy, Ngơ Tam Nương đã bị cho ăn hành không ít. Rất may sau đó, Tử Dương đã xuất hiện lấy mạng tên giao hỏa kia và xả giận giúp nàng. Cũng trong lúc này, ở một nơi khác, Bạch Liên Tuyết và Linh Giao sau khi được Tử Dương phân phó dẫn đầu Bát Đại Kiếm Thị điều tra tất cả bí mật của 8 đại tông môn năm xưa đã có chút manh mối. Trong lúc Bạch Liên Tuyết đang tu luyện thì phong ấn trong đầu nàng đã nứt ra. Tại đây, một chút ký ức về Tam Thiên Đạo Châu đã được hé lộ. Nàng nhìn thấy một ông lão tóc trắng nói với nàng rằng Tàng Long Cửu Bí, Thánh Hồn Thư Hải. Nghe xong, Liên Tuyết có chút khó hiểu. Rốt cuộc, lão nhân gia này muốn nhắn nhủ điều gì? Nghĩ một hồi không ra, nàng quyết định cùng Linh Giao trở về Thiên Lam Tông. Trở lại với cuộc chiến lúc này, từ sau khi Tử Dương dẫn theo đám đệ tử trở về, chưa tốn đến một nén nhang đã hoàn toàn giải quyết xong đám phản đồ kia. Chính vì vậy, khi Bạch Liên Tuyết và Linh Giao trở về, cũng chỉ còn trông thấy một chút tàn dư sau cuộc chiến để lại mà thôi. Rất lâu rồi mới có dịp tụ tập đông đủ, mấy sư đồ đã tập trung lại ở đại sảnh để tổng hợp lại một số manh mối thu được trong thời gian qua. Khi nghe Bạch Liên Tuyết nhắc đến lời nhắn nhủ của lão nhân gia kia, tất cả rơi vào trầm tư. Lúc này, Khổng Viêm bỗng lên tiếng. Chẳng lẽ chỉ Thánh Hồn Thư Viện trong 10 học viện lớn nhất ở Tam Thiên Đạo Châu? Hiển nhiên Khổng Viêm đoán như vậy đã dẫn dắt cho mọi người rất nhiều. Nghe xong, Độc Cô đỉnh phong liền hưởng ứng. Không sai, chỉ có thư viện mới có tàng thư lâu, chẳng lẽ bí mật sẽ ở đó, còn do dự cái gì? Chúng ta mau lên đường đến Thánh Hồn Thư Viện. Khổng Viêm ngắt lời. Không vội, chúng ta cần phải chuẩn bị kế hoạch thật tốt. Theo ta được biết, nơi đây cũng không phải thư viện tầm thường, mà chuyện dùng để bồi dưỡng những tu sĩ cường đại đỉnh cấp cho Tam Thiên Đạo Châu, điều kiện nhập học rất cao. Càng quan trọng hơn, mặc dù tòa học phủ này không phải danh giá nhất hiện nay, nhưng lại là học viện có lịch sử lâu đời nhất trong 10 học viện. Chúng ta phải chuẩn bị cho tốt, một khi tiến vào học viện, tất cả đều không thể bại lộ thực lực chân chính của mình. Nghe vậy, có người lên tiếng. Lão Tổ, bằng vào thực lực của người, dư khả năng làm hiệu trưởng thư viện, chúng ta cần gì phải phiền toái như vậy? Trực tiếp đánh vào, chẳng phải nhanh chóng kết thúc sao? Từ Dương cười khẽ lắc đầu. Thư viện chính là thánh địa trong mắt đế quốc, rút dây động rừng. Đừng nói bại lộ mục đích thật sự của chúng ta, cho dù chỉ đơn thuần khiêu khích học viện cũng sẽ đối đầu với vô số địch nhân, không phải sợ đánh không lại mà chỉ sợ đánh không hết, đạo lý kia ngươi nên hiểu rõ. Sau khi dặn dò và bàn bạc kỹ lưỡng xong, Tử Dương cùng đám đồ đệ lập tức xuất phát tới Thánh Hồn Thư Viện. Đến đây thì cũng hết tập 59 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.